Vi Thủy và Energy xin kính chào các cô bác anh chị đến với chương trình Hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc. Ngày hôm nay, theo thông lệ, sau giờ gửi năng lượng đặc biệt của chú Phúc sẽ dành một chút thời gian để trả lời các câu hỏi. Rất mong các quý cô bác anh chị sẽ dành thời gian ở lại và đặt ra những câu hỏi của mình để chú Phúc có thể chia sẻ và giải đáp cho các quý cô bác anh chị. Dạ, bây giờ chuẩn bị chờ đợi đến giờ chú Phúc truyền năng lượng, Vi Thủy xin kính mời các cô bác anh chị cùng nghe những giai điệu lan tỏa yêu thương. Yêu thương là nguồn cội để ta đến với những ước mơ. Yêu thương là đến những bên bờ, là tình cha, tình mẹ, tình anh em, cả thế giới đại đời. Yêu thương như dòng sông chảy mãi, chảy mãi. Yêu thương như biển du, ngàn năm sóng vỗ bờ không ngừng nghỉ. Như lời mẹ ru cơn gió chiều nay nhẹ đưa, hoa ơi tỏa hương cho đời. Con ong thong dong lấy bờ, ta nghe tiếng cha ở đó. Lời cha ngang vọng nơi xa. Yêu thương như ta cần hơi thở. Yêu thương là ánh sáng, là nhịp đập con tim. Yêu thương là hơi ấm, là tình thương, là vòng tay cha dành cho con. Yêu thương như dòng sông chảy mãi, chảy mãi. Yêu thương như biển du, ngàn năm sóng vỗ bờ không ngừng nghỉ. Như lời mẹ ru cơn gió chiều nay nhẹ đưa, hoa ơi tỏa hương cho đời. Con ong thong dong lấy bờ,
Người đã chọn anh đi, đem nguồn năng lượng mới đến muôn nhà muôn nơi, mang an vui cho đời. Người đã chọn anh gieo niềm tin vào nhân ái, đau đớn thắp tương lai, yêu thương cho muôn loài. Con đường anh đi, Con đường tôi đi, ta cùng nắm tay lan tỏa yêu thương, không còn ốm đau, không còn sợ hãi, chung lòng với nhau đón năng lượng yêu thương. Người đã dạy cho tôi nguồn năng lượng quý báu, cứu rỗi tâm hồn tôi, cứu rỗi cuộc đời tôi. Người đã cho chúng ta nguồn năng lượng quý giá, chuyên hóa tâm bình an, hân hoan lòng mênh mang. Người đã chọn anh đi, đem nguồn năng lượng mới đến muôn nhà muôn nơi, mang an vui cho đời. Người đã chọn anh gieo niềm tin vào nhân ái, đau đớn thắp tương lai, yêu thương cho muôn loài. Con đường anh đi, Con đường tôi đi, ta cùng nắm tay lan tỏa yêu thương, không còn ốm đau, không còn sợ hãi, chung lòng với nhau đón năng lượng yêu thương. Người đã dạy cho tôi nguồn năng lượng quý báu, cứu rỗi tâm hồn tôi, cứu rỗi cuộc đời tôi. Người đã cho chúng ta nguồn năng lượng quý giá, chuyên hóa tâm bình an, hân hoan lòng mênh mang. Anh là người được chọn, Tôi là người được chọn, gieo năng lượng yêu thương. Tôi là người được chọn, bạn là người được chọn, mang tình thương muôn phương. Anh là người được chọn, tôi là người được chọn, gieo năng lượng yêu thương. Tôi là người được chọn, bạn là người được chọn, mang tình thương muôn phương. Thông điệp NLG. Hiện nay, với giá trị thực tế của bộ môn NLG đã thể hiện qua hàng trăm ngàn trường hợp bệnh nhân được cải thiện và chữa lành về sức khỏe sau khi thực hiện các công thức kích thích tế bào gốc. NLG xin gửi đến cộng đồng toàn cầu những thông tin như sau. Cộng đồng học viên thực tập bộ môn NLG đang ngày càng phát triển và đã lan tỏa đến hơn 65 quốc gia trên toàn thế giới. NLG đang được giảng dạy bằng ngôn ngữ tiếng Việt, tiếng Anh, tiếng Pháp, tiếng Đức, tiếng phổ thông, tiếng Thụy Điển, tiếng Tây Ban Nha và còn nhiều ngôn ngữ khác nữa. NLG là một phương pháp với kiến thức từ vũ trụ không gian, hướng dẫn học viên thực hành nâng cấp giá trị phẩm chất đạo đức và 5 yếu tố tình thương để nâng cao trí tuệ hiểu biết, minh định phẩm chất đạo lý, phát triển mọi ngành nghề mang lợi lạc vào sự sống. NLG không tham gia vào bất cứ hình thức thể chế chính trị đạo giáo của bất kỳ quốc gia nào. NLG là tổ chức phi lợi nhuận sinh hoạt hợp pháp tại đất nước Hoa Kỳ với mã số thuế 9224939490. NLG khuyến khích học viên thể hiện tình yêu thương, lối sống có trách nhiệm với tổ quốc, với cộng đồng thế giới, thể hiện tình thương, sự thân thiện giữa con người với con người,
Energy là phương pháp bổ trợ cho những ai đang được điều trị bằng Tây y và Đông y. Với những thành quả đạt được trong bộ môn Energy, chúng tôi mời gọi tất cả các hội đồng y học khoa học trên toàn thế giới cùng tham khảo, nghiên cứu và đánh giá những hiệu quả Energy đã đạt được. Energy không phải là một tôn giáo, càng không phải là nơi tổ chức các sinh hoạt tâm linh thờ cúng. Energy không tư vấn khuyên bảo học viên phải từ bỏ hoặc gia nhập bất kỳ tín ngưỡng nào. Energy hỗ trợ nâng cao trí tuệ cho loài người, tạo nhiều việc làm để xóa bỏ đói nghèo, kiến tạo hạnh phúc và phát triển thịnh vượng. Nội dung và việc giảng dạy Energy chỉ dành cho mục đích giáo dục tinh thần và không thay thế cho tư vấn hoặc lời khuyên chuyên nghiệp của y tế. Khi nhận năng lượng của chú Phúc, Vi Thủy xin kính mời các cô bác anh chị xem lại video hướng dẫn nhận năng lượng để chúng ta nhận năng lượng một cách hiệu quả hơn. Xin kính mời ạ. Welcome, ladies and gentlemen, to our NLG live stream. Mr. Lee would like to send the NLG energy to our beloved audience. When he says start, please look into the middle of his forehead and imagine you are receiving energy into your forehead. Just relax and let this loving energy absorb through your body for 5 minutes and 30 seconds until Mr. Lee says done. Trong sự kiện hợp nhất tình thương kiến tạo hạnh phúc của Energy, mời quý cô bác anh chị cùng đón nhận những năng lượng an lành từ chú Phúc. Khi chú Phúc nói bắt đầu, quý cô bác anh chị nhìn vào trán của chú Phúc, hình dung nhận năng lượng từ trán của chú vào trán của quý cô bác anh chị và để năng lượng tự lan tỏa cho đến khi chú Phúc thông báo hết giờ. Rồi, xin cảm ơn các cô bác anh chị. Dạ, bây giờ Vi Thủy xin kính mời các cô bác anh chị hãy thả lỏng cơ thể, thư giãn và để một tâm thái hoàn toàn thoải mái, thư thái để nhận năng lượng đặc biệt của chú Phúc ạ. Dạ, con kính mời chú ạ. Chào cô Thủy và bây giờ chào tất cả cô bác anh chị em. Bây giờ chú xin mời tất cả cùng đón nhận phần năng lượng đặc biệt. Hello everyone, welcome to our daily light room. We get ready to receive a loving energy. And now we begin. Chúng ta bắt đầu.
We finish. We'll see you tomorrow. Thời gian của chúng ta đã chấm dứt. Chỉ xin hẹn gặp lại các bác anh chị em vào ngày mai. Xin chào, tạm biệt. Dạ thưa chú, hôm nay còn có một chương trình ạ. Chương trình đặc biệt. Dạ, xin mời chú nán lại ít phút để Tưởng đâu là giải đáp các câu hỏi của các cô bác anh chị ạ. Rồi, hôm nay là ngày đầu tiên cô MC xinh đẹp của chúng ta từ Tây Đức xuất hiện. Tây Đức không? Xin lỗi, cái lộn hoài quá nhớ không hết. Thụy Điển gần Tây Đức phải không? Dạ vâng ạ, vẫn là ở châu Âu ạ. Vâng ạ. Rồi, ngày hôm nay chắc là một ngày rất là vui phải không? Khi lần đầu tiên chương trình. Bây giờ thì có câu hỏi gì cho chú không? Dạ, có một số câu hỏi ạ. Vi Thủy xin được đọc để mời chú giải đáp ạ. Câu hỏi thứ nhất là làm cách nào để phòng ngừa bị kẻ xấu phá trong quá trình hoạt động phòng khám ạ? Như là phòng bác sĩ Dạ. làm sao để cho người ta đến tập phá mình. Dạ vâng ạ. Dạ Người, vâng ạ. đó là người ngoài đời hay là tâm linh phá? Có hai thứ phá. Dạ. Một là người thật, còn hai là bên tâm linh phá. Thì là muốn hỏi về thứ nào? Dạ, trong câu hỏi thì chỉ đề là có người phá thôi ạ. Có kẻ xấu phá thôi thì chú có thể trả lời cả hai được không ạ? Rồi bây giờ có hai vấn đề. Trong đời sống của con người mình đó, thì có hai lĩnh vực. Lĩnh vực của tâm linh và lĩnh vực ngoài xã hội. Ngoài xã hội thì chúng ta biết rằng có rất nhiều, nếu mà không may thì chúng ta gặp những người mà không thân thiện đó. Họ đến họ ăn nói không có lịch sự và họ có những hành vi kiểu như là không có thiện lành. Thì trong cuộc sống này người ta nói là cái gì là một câu nhịn kín câu lành, còn câu nữa là mình sống thiện lành thì mình sẽ tránh được cái nghiệp quả, cái ác nghiệp. Chú tin chắc rằng khi mà chúng ta sống thiện lành, chúng ta sống với tình thương yêu thật sự thì chúng ta có sự che chở của các đấng cao cả. Các đấng cao cả đây là gồm có ông bà tổ tiên, cha mẹ chúng ta đã khuất đó, rồi các vị tâm linh, thần thánh vân vân, rồi còn cao hơn nữa là có vị nền văn minh của không gian. Thì anh chị em biết là nếu chúng ta sống trong thiện lành thì những người mà muốn phá chúng ta đó, muốn hại chúng ta đó, họ sẽ gặp quả báo, cũng như là họ tạo cái nghiệp chướng cho mình. Và khi họ tạo nghiệp chướng cho mình rồi anh chị em biết là mình phải trả cái nghiệp chướng đó. Cũng như bây giờ mình sinh sự với một người gọi là xấu thì khác, mà mình sinh sự với một người thiện lành nó khác. Tại người thiện lành có quý nhân phù trợ, và anh chị biết quý nhân phù trợ là ai? Là các đấng thiên liêng cao cả đó, để giúp chúng ta vượt qua những tai ách, vượt qua những cái kiếp nạn. Mà những người vô tình mà đi quấy hồi xưa đó xuất hiện ở trần gian thì Đức Phật có những kỹ thuật để những phần tâm linh không quấy phá. Rồi anh chị em biết là đất nước Thái Lan cũng vậy, cũng có những cái phương pháp để bảo vệ cho những người tu hành, những người thiện lành. Mà vô tình những người mà quấy phá thì họ phải trả một cái giá rất đắt về vấn đề tạo nghiệp. Và tạo nghiệp cho một cái người thiện lành thì cái điều đó là chú thấy rất là nhiều, nguy hiểm lắm. Vì vậy khi mà chúng ta cứ việc sống thánh thiện đi,
anh chị em sống thánh thiện, sống hiền lành, sống đúng với tiêu chuẩn đạo đức thì chúng ta sẽ vượt qua cái đó. Mà nếu mà người ta có đến phá mình thì người ta cũng phá nhẹ thôi, không sao, rồi đâu nó cũng vào đó. Tại vì người ta sẽ hiểu, tâm linh của người ta sẽ mách bảo người đó không nên làm những hành vi tổn thương người khác, mà hành vi tổn thương người khác chính là làm hành vi tổn thương đến chính mình. Rồi khi người đó gặp xui xẻo, mà anh chị biết là khi những người ngoài đời đó gặp những nạn này nạn kia là cứ nói tôi xui không, nhưng mà tất cả những người đó đều có nguyên nhân đó, chứ không phải là tự nhiên cái nói tôi xui, tôi bị cái nạn này, tôi bị cái nạn kia, tôi bị gãy cái tay, gãy cái chân, tôi bị nghèo đói, bệnh tật. Không phải đâu, không bao giờ có chuyện ngẫu nhiên, lúc nào cũng có một cái sự việc mà mình tạo cái nghiệp quả thì mình sẽ gặp cái ác báo. Nhưng mà energy thì không trả thù ai hết, không có hận thù ai hết, chẳng có ganh ghét ai hết. Thì chính vì vậy mà cái tình thương bao la che chở cho anh chị em, cho chúng ta, và cái năng lượng của anh chị em được dồi dào lắm. Anh chị em hỗ trợ chữa lành cho mọi người thì rất là nhanh chóng, rất là mau hết. Nhất là anh chị em có được một sức khỏe tốt. Thì chú chia sẻ với anh chị em, đời và đạo nó có sự liên quan rất nhiều. Và khi chúng ta sống ngoài đời, chúng ta làm những gì không tốt thì chúng ta gặp những cái nghiệp quả. Thì cái nghiệp quả nó sẽ đến với mình. Rồi anh chị em đôi lúc hỏi tại sao tôi nghèo khổ, tại sao tôi bệnh tật, tại sao tôi không được may mắn. Tất cả đều có nguyên nhân hết. Chúng ta gieo cái gì thì chúng ta sẽ gặp cái đó. Chúng ta vu khống người khác thì chúng ta cũng sẽ gặp những cái nạn. Đó là cái chú trình bày em một cái là cho dễ hiểu nha. Tất cả điều mà chúng ta gây nghiệp là chúng ta phải trả quả. Mà chúng ta, anh chị em tạo phước, anh chị em gặt hái được những cái hạnh phúc trong cái cuộc sống này, giàu sang phú quý thịnh vượng vân vân, đều do cái phước mà ra. Đó. Thì cái phước nó đến với mình thì mình nhận lãnh, mình có được cái phước, mình tạo phước. Còn mình có phước mà mình tạo ác nghiệp thì chắc chắn mình sẽ lãnh hậu quả. Đó là chú nói sâu về vấn đề đời và đạo nó giống nhau y hệt chứ không có gì khác hết, luôn luôn song hành. Chú trả lời cho câu hỏi đó với cả tâm linh và cả đời. Thì chú mong rằng những anh chị em trong energy, chúng ta nếu mà có những cái vấn đề kiếp nạn gì đó, coi như chúng ta thiếu nợ chúng ta trả đi cho nó nhẹ nhàng xong, để trên tính, chúng ta không tính được đâu. Yên tâm nha, hạnh phúc vui vẻ từng hơi thở. Rồi. Dạ, cảm ơn chú ạ. Dạ, câu hỏi thứ hai thì hơi dài một chút ạ. Vì Thủy sẽ đọc rất là chậm. Con thưa chú, từ lớp 1 đến lớp 4, chú đều giảng giải về việc thay đổi bản thân. Chúng con cũng hiểu đó là điều vô cùng quan trọng. Nhưng làm thế nào để nhận diện được các vấn đề của bản thân, để thay đổi bản thân, sửa chữa lỗi lầm? Vấn đề phải nhận ra được lỗi lầm. Con thấy rất nhiều học viên mà con quen biết cũng chưa biết làm thế nào để nhận diện được lỗi lầm, tránh được những bài học nặng nề đến với mình. Xin chú chỉ bảo rõ hơn ạ. Và nên áp dụng công thức nào để làm việc này ạ? Chìa khóa đầu tiên, đạo đức tình thương. Bây giờ bắt đầu chúng ta sử dụng cái chìa khóa này nha. Khi anh chị em nắm được cái chìa khóa đạo đức tình thương thì anh chị em sẽ tự hiểu mình nên làm gì và đặt mình vào trong cái vị trí gì để anh chị em sinh hoạt. Thì cái anh chị em từ lớp 1, lớp 2, lớp 3, lớp 4, lớp 5 thì tần số dao động của anh chị em càng ngày càng nhỏ dần. Thì một số những người nói nhỏ quá, giờ còn cộng 1 trừ 1 rồi, thì nó không có vui, phải không? Anh chị em bỏ đi rất nhiều những cái tiêu cực để anh chị em trở về cái tần số thấp nhất. Nhưng mà cái tần số thấp nhất này lại mang cái giá trị lợi lạc lớn nhất. Đó. Tất cả những vĩ nhân, tất cả những người thành danh thành đạt đều sống bằng đạo đức tình thương trước đó, và họ đã gieo cho mình, tạo cho mình biết bao nhiêu phước rồi. Bây giờ cái duyên lành đến, mình gặp may mắn, mình làm giàu, mình có vợ đẹp, con ngoan, có chồng xinh xắn, hào hoa phong nhã, ví dụ vậy đó. Rồi tiền tài vật chất nó đến nào vào, làm cái gì cũng thành công hết. Các anh chị em nói ủa sao ông đó không hên quá vậy, cái cô đó cũng may mắn quá vậy.
tuyệt đối không có hên và không có may mắn. Tất cả đều do phước phần của chúng ta tạo ra. Câu này nó có liên quan đến câu vừa rồi mà Chúa trả lời. Thì Chúa trả lời sâu thêm nữa để cho anh chị em hiểu. Khi chúng ta hiểu được cái đạo đức, hiểu được cái tần số, và anh chị em mong muốn rằng cuộc đời của tôi sẽ phải thay đổi. Và thay đổi như thế nào thì Chúa đã trình bày trong những lớp học là anh chị em sống thân thiện với những người xung quanh gần nhất anh chị em đó. Đừng nghĩ là người đó là người thân ruột thịt của anh chị em, mà anh chị em phải nghĩ rằng bất kỳ người nào ở gần anh chị em thì anh chị em phải dùng cái tình thương, cái sự thân thiện để anh chị em sinh hoạt đối xử với nhau, thì đó là anh chị em tạo phước lớn nhất đó. Cái sự tạo phước này anh chị em giúp cho một cái người gần với anh chị em, thì tâm linh của người ông bà tổ tiên của người đó sẽ cảm ơn anh chị em nhiều lắm. Rồi các đấng thiên liêng cao cả thấy anh chị em là người thiện lành, hỗ trợ giúp đỡ anh chị em, dẫn dắt anh chị em. Rồi nền văn minh không gian lại trao cho anh chị em một cái duyên lành tối thượng nữa, để anh chị em gặp may mắn, để anh chị em muốn cái gì anh chị em được đó, anh chị em xin cái gì anh chị em được đó. Thì NLG hướng dẫn cho tất cả cộng đồng, những người đến với NLG phải hiểu ra điều này. Và khi hiểu ra điều này thì anh chị em tự thấy mình đặt câu hỏi cho mình đi. Anh chị em hỏi tôi có muốn sức khỏe không? Nếu anh chị em trả lời yes là anh chị em phải có tần số cộng 1/1. Nếu anh chị em nói anh chị em muốn làm giàu, mà là giàu chân chính nha, chứ không phải làm giàu theo kiểu cái trình độ xã hội hiện tại bây giờ. Chúng ta làm giàu chân chính, làm giàu ngày hôm nay và tiếp tục ngày mai, ngày mốt. Cái đường hạnh phúc của anh chị em hạnh thông, lúc nào cũng tiến lên cao hết, chứ anh chị em không có bị bế tắc. Thì Chúa hướng dẫn cho anh chị em rất kỹ trong cái vấn đề mà anh chị em tạo phước, anh chị em tạo được vật chất, và anh chị em muốn cái gì anh chị em được đó hết. Thì muốn để thay đổi bản thân mình thì anh chị em phải tự hỏi tôi có muốn sức khỏe không? Nếu có thì làm ơn nắm cái tần số cộng 1/1, cầm cái chìa khóa của đạo đức tình thương hành xử. Anh chị em hỏi tôi có muốn đời sống sung túc thịnh vượng không? Có nhà cửa khang trang, có xe cộ, có tất cả những cái nhu cầu cần thiết không? Anh chị em tự hỏi mình nhé. Nếu anh chị em nói tôi mong muốn và tôi cần, thì anh chị em cũng phải nắm cái chìa khóa đạo đức và tình thương này, anh chị em sinh hoạt đó. Cái chìa khóa mà Chúa trình bày cho anh chị em với đạo đức và tình thương là một cái chìa khóa vạn năng đó, mở ra tất cả những cái bế tắc của anh chị em, giúp anh chị em vượt qua tất cả những nghiệp lực nghiệp quả mà anh chị em đã không biết tạo nên, mà anh chị em đã tạo nên trong quá trình kiếp. Thì bây giờ anh chị em hiểu, anh chị em biết, anh chị em lấy cái chìa khóa đó. Cái chìa khóa này anh chị em đi đến đâu anh chị em nói chuyện thân thiện, đừng có làm những cái chuyện cho người ta đau khổ, đừng có chửi bới hà khắc rồi nói bóng nói gió làm cho người ta đau khổ và người ta hiểu lầm. Và cách hành vi của anh chị em thực hiện sinh hoạt bằng một cái sự thân thiện, hỗ trợ giúp đỡ, chứ không phải anh chị em cứ ngồi ở trên đó là anh chị em cũng bảo mọi người phục vụ cho tôi. Là một miếng rác anh chị em cũng không lấy dụng, một cái ly anh chị em uống nước anh chị em cũng không biết để nơi cho ngăn nắp, anh chị em bắt mọi người phục vụ anh chị em hết mà anh chị em không giúp gì cho ai hết, thì chắc chắn là những sự việc này anh chị em mắc nợ người khác đó. Mà khi mắc nợ thì sao? Mắc nợ thì anh chị em tạo phước, có bao nhiêu phước trả hết anh chị em thiếu. Thì Chúa trình bày với anh chị em tự hỏi lòng mình đi, dễ lắm chứ không khó đâu. Anh chị em, Chúa nhắc lại một lần nữa nè, anh chị em muốn sức khỏe thật tốt phải không? Anh chị em phải nhớ chìa khóa. Anh chị em muốn giàu sang phú quý hạnh phúc, anh phải nhớ cầm cái chìa khóa đó và sử dụng cái chìa khóa đó đúng cách, mọi việc sẽ thay đổi hết. Rồi tiếp theo nhé. Hết rồi hả? Còn câu nữa phải không? Còn một câu hỏi nữa được không ạ? Còn một Chú câu hỏi còn ngắn. thời gian không ạ? Dạ, vâng ạ, câu hỏi này thì ngắn thôi ạ. Rồi. Mình có nên cầu nguyện cho động vật về khối sáng nếu mình giết nó không ạ? Ví dụ mình làm thịt gà vì Rồi, theo thuốc diệt kiến, rán trong nhà ạ. Rồi vì câu này chú trả lời nhanh. Tất cả động thực vật nó làm một cái nhiệm vụ cực kỳ cao quý là nhận những cái năng lượng âm dương của trời đất, tích lũy năng lượng dinh dưỡng và cống hiến cho sự sống của con người.
Đây là một việc làm cực kỳ cao cả. Nếu chúng ta không có muôn loài động vật hy sinh và cống hiến thì loài người sẽ không bao giờ hiện diện trong quả địa cầu này. Anh chị em nên nhớ nha. Và chúng ta phải biết tri ân muôn loài vạn vật, chứ chúng ta đừng có nói về thôi về khối sáng. Từ cái sự sống đó, cái nền văn minh ngoài không gian đã thiết kế cho cái sự sống đó một cách tự động. Anh chị em không cần phải lo cầu nguyện cho muôn loài vạn vật, mà anh chị em nhớ những gì Chúa hướng dẫn cho anh chị em trong ân tình ân nghĩa, thì anh chị em thực hiện đúng những điều đó là anh chị em đã trả ơn cho nó rồi đó. Và nó hạnh phúc vô cùng khi nó biết được chúng ta yêu thương nó và chúng ta quan tâm cho nó trong cái hành trình của sự tiến hóa. Rồi bây giờ thời gian của chúng ta cũng đã chấm dứt. Chú xin còn nữa hả? Chú xin chào tạm biệt. Rồi xin gặp lại sau. Dạ, Cảm ơn nhiều. Cảm ơn Bye chú bye. ạ. Dạ, Bye bye. cảm ơn chú ạ. Kính thưa các cô bác anh chị, đã đến với Energy và chương trình giải đáp các câu hỏi ngày hôm nay. Xin cảm ơn tất cả các cô bác anh chị và mong các cô bác anh chị lan tỏa yêu thương cho gia đình và những người bạn hữu. Vi Thủy xin được kính chào, xin được chúc các cô bác anh chị ở Mỹ một giấc ngủ ngon. Kính chúc các cô bác anh chị ở Việt Nam và ở Úc một ngày an lành, hạnh phúc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.